Kính lễ Bồ Tát Tất Đạt Đa Tánh Đức Từ Bi Hằng Biểu Lộ, trải bao của chú hành mục đổ cho sinh linh kiếp số trầm luân cảnh sanh già đậu chết chăng trung, luôn chịu khổ không ngừng gây khổ mê chấp tánh tham si tật đố, mãi cùng nhau vầy ôn gia đỡ tùng hoàng vây trả không xa, trong sáu đạo trùng phùng quanh quẩn là Bồ Tát bà tâm lăng mận quyết hy sinh độ tận hữu tình, đón ai ân phú quý riêng mình chọn điều sống quang minh vô trụ, tìm hạnh phúc lâu dài đầy đủ cùng quần sanh hưởng thú yên lành, gặp tuần trăng giữa lúc đêm thanh rời cung cấm bằng thành tìm đạo hiếu tình đặt ra ngoài biển sao mở lòng thương đại tạo bao la chiếc thân mưa vui bạn với yên hà lòng từ dục nhất đơn điên mưa cùng tôi xa đặt nước bụi hồng hương néo rừng xanh non sông gấm vóc thiên thành có hoa hương hở bao quanh đón chào người long manh nơi đánh dấu bước đường lên thanh dừng võ câu thả gánh tàn bồng mà gửi lời về tâu trước bể rồng cầu vương phụ giải lòng trong đời rừng khổ hạnh lần dò bước thành nhân lầm lỗi nhiều phương bởi người chưa rõ lý chân thường hành kỳ đặt hồi đầu vô ích tạm dời gót trên đường điếu tích tìm tận nơi tịch mịch thiên nhiên trọn sáu năm núi tuyết tham thiền cam chiếu cánh màn trời chiếu đất đầy ba đức cõi lòng chân tình không ngại ngùng thu giữ ma thiên công đức vừa đầy đủ nhân duyên trên pháp tòa bồ đề chứng quả hoa độ cấp đại thiên thiên hạ muôn loài đều một dạ ghi ơn chúng con này phát nguyện tu nhân nhờ tấm gọi từ vân pháp vũ trước bưu điện trì kinh niệm chung kỷ niệm ngày lịch sử thiên liêng cuối chín Phật pháp thánh hiền gia hộ chống tiêu trừ nghiệp chướng ngưỡng mộ đấng pháp vương vô thượng nhất tâm đồng đảnh lễ quy y Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu.